Chào các em, như đã hứa thì bây giờ cô sẽ là giải cụ thể chi tiết cái bài nghe của IOE lớp 5 vòng số 8. Ở cái vòng số 8 này, riêng bài nghe thì cực kỳ khó và nhiều, rất là nhiều bài nghe mà cứ mỗi bạn vào thi thì sẽ gặp những cái bài nghe không trùng nhau, có nghĩa là mỗi bạn thì cái xác suất mà thi mà trùng phải nghe nhau rất là khó, rất là khó, nên là cô đã làm tổng hợp thì có tất cả là 12 bài nghe trong cái vòng số 8 này. Nên là các em hãy nghe thật kỹ đến cuối bài để mình sẽ biết được là sẽ có những cái nội dung nghe gì. Và thứ hai nữa là mình sẽ học được những cái cụm từ mới và những cái cụm động từ trong câu, nó rất là bổ ích ha. Thực ra là cái bài nghe này nói khó nhưng mà nó cũng không là khó, nó là những kiến thức học rồi, nhưng mà là người nói thì là nhiều chất giọng khác nhau và nói cũng có nhiều tốc độ, nên là các em cũng sẽ hơi khó nghe. Và nó có thêm một phần khó nữa, đó là cái phần câu hỏi. Nếu các bạn mà đọc không kỹ thì thường sẽ mình sẽ bị mắc bẫy và sẽ bị sai rất là dễ dàng ha. Rồi, bây giờ mình vào nghe cái phần thứ nhất nha, mình cùng nhau nghe. I'm waiting at the door, looking in the mirror and brushing my hair. We're going to the beach with my friend today. I'm going to take my doll. Her name's Carrie. We've got a picnic, sandwiches, cheese, carrots and cherries. We're going to look for shells and smell the sea. Oh, I can hear the doorbell. My friend is here. Okay, I'm waiting at the door. Tôi đang đứng chờ ở cửa. Looking in the mirror, và nhìn vào gương. I'm brushing my hair, chải tóc. We're going to the beach with my friend today. Chúng tôi dự định đi biển với bạn ngày hôm nay. I'm going to take my doll, và tôi sẽ tôi sẽ take my doll, mang theo con búp bê của tôi. Her name is Carrie. Tên của búp bê là Carrie. We've got a picnic, và chúng tôi là có một cái buổi picnic bao gồm những cái món ăn sau. Thứ nhất là sandwiches, bánh sandwich, cheese, phô mai, carrots, cà rốt và cherries, những trái cherry đỏ. We're going to look for shells and smell the sea there. Chúng tôi sẽ là đi lượm, tức là đi tìm kiếm. Look for, ở đây mình sẽ có cụm từ là look for, là tìm kiếm. Tìm kiếm. Shells là những cái vỏ ốc đó. Và smell the sea, và ngửi cái mùi biển, ngửi mùi biển ha. Oh, I can hear the doorbell. Tôi nghe được cái tiếng doorbell, cái chuông cửa. My friend is here. Bạn tôi đã ở đây, có nghĩa là bạn tôi đến rồi. Thì ở đây nó sẽ có 4 câu ha. Thì mình sẽ chọn như thế này, nhìn đáp án ha. Đơn nhân, she is waiting at the door. They are going to the beach. Họ sẽ dự định đi biển. They have, họ ăn cái have ở đây là ăn cái gì nhỉ? Watermelons, no. Strawberries, no. Bananas, no. Chỉ có cherries. Vì vậy mình sẽ chọn đáp án là cherries, vì nó đúng ở trong bài. Right? They are going to look for shells. Right? Rồi, let's move on the number 2. She held my hand. She helped me with my homework. She was nice to all my friends. She always cheered me up. Next year, I will graduate from high school. I will go to college. I will do well in college. I will do well after college. My mom has taught me well. Okay, here we have nguyên cái câu này, nguyên cái đoạn bài nghe này các bạn chú ý này, nó khó tại vì nó toàn sử dụng
dạng quá khứ, động từ quá khứ. Nó kể lại took, quá khứ của take, held, quá khứ của hold, right? Helped, was, động từ to be quá khứ, cheered, được chưa? Thì taught là dạy dỗ, động từ quá khứ của teach. Nên là nếu mình nghe không quen thì mình sẽ không nghe ra được những cái từ đó. She took me to school on my first day of school. Mẹ, she ở đây thì mình biết là mom, right? Mẹ thì dẫn tôi đi học to school on my first day of school, vào ngày đầu tiên đi học. She held my hand. Held, quá khứ của hold. Hold này là cầm nắm, right? Tức là mẹ cầm tay tôi, right? She helped me with my homework. Mẹ giúp tôi bài tập về nhà. She was nice to all my friends. Và mẹ rất là tốt với tất cả những cái bạn của tôi. She always cheer me up. Ở đây có một cái cụm từ rất là hay, cheer me up, tức là luôn luôn động viên tôi, luôn luôn khuyến khích và động viên. Next year, năm sau, I will graduate from high school. Graduate tức là tốt nghiệp ha. Từ này không đọc là graduate mà đọc là graduate. Tốt nghiệp ha. From high school, ở high school là cấp 3. I will go to college. Tôi sẽ đi học đại học. Thì college này nó cũng ngang ngang với university. Cái này thì sau này các bạn học kỹ hơn thì thực ra là nó có cả college và university, thì tùy theo mỗi nước thì nó sẽ có những cái quy định là gọi college hay là university hoặc là cả hai. I will do well in college. Tôi sẽ học. Do well là làm tốt ở trường đại học, có nghĩa là sẽ học hành chăm chỉ. I will do well after college, có nghĩa là after college là sau khi ra trường ấy thì cũng sẽ do well, cũng làm việc tốt. My mom has taught me well. Mẹ tôi đã dạy tôi rất là tốt. Cho nên là mình xem lại ha, trong cái bài này cái đáp án thì ở đây she helped me with my homework. Help me with my homework, nội dung trùng khớp. I will graduate from high school, tức là graduate from high school, nội dung trùng khớp ha. She was kind to me. Kind thì bằng từ nice, bằng ở trong bài này, right? Cho nên là đây là kind to my friends. I will go to college. Tôi sẽ đi học đại học, right? And number 3. Thomas was not hot. He was not warm either. He was cold. The weather was not hot. The weather was not warm either. The weather was cold. Thomas did not like to be cold. He looked for his jacket. He found his jacket. He put on his jacket. But he was still cold. He looked at the windows. Were all the windows closed? Yes, they were. They were all closed. None of the windows were open. Ok. Cái đoạn số 3 này nói về Thomas thì cũng là cái động từ toàn bộ bài nghe này chia quá khứ. Thomas was not hot. Thomas là không nóng. He was not warm either. Either này có nghĩa là cũng không. Tức là mình nói là cũng không cái gì đó thì mình sẽ dùng là either. Đó. Cũng không ấm luôn. He was cold. Anh ấy lạnh. The weather was not hot. Thời tiết thì không nóng. The weather was not warm either. Thời tiết cũng không ấm luôn. The weather was cold. Thời tiết rất là lạnh. Thomas did not like to be cold. Thomas là không thích lạnh.
He looked for his jacket. Look for như hồi nãy mình học là tìm kiếm ha, tức là đi tìm his jacket, cái áo khoác. He found ở đây quá khứ của found là quá khứ của find là tìm ha. His jacket đã tìm thấy cái áo khoác của anh ấy. He put on his jacket. Put on là mặc, put on là mặc ha, mặc vào, mặc áo khoác. Cụm put on là mặc cái gì vào. But he was still cold. Nhưng mà anh ấy vẫn lạnh. He looked at the windows. Anh ấy đã nhìn vào những cái cửa sổ. Were all the windows closed? Có tất cả những cái cửa sổ có đóng không? Yes, they were. Đúng, chúng đang đóng. They were all closed. Chúng đóng. None of the windows. None of là không cái, không, tức là không có cái nào ấy, không cửa sổ nào. None of the windows were open là không có cái cửa sổ nào là mở ra hết. Bây giờ mình xem lại câu hỏi để tìm đáp án nha. How was Thomas? Thì đương nhiên mình sẽ không thể là he was not hot, he was not warm, he was cold. Các bạn chú ý chọn cold, không phải là cool, right? Tiếp theo, what did he find? What was the weather like? Thời tiết thì như thế nào? The weather was cold. Cho nên thời tiết mình cũng chọn là cold. And the next, what did he find? Anh ấy đã tìm thấy cái gì? He found his jacket. He found his jacket. Ở đây, nội dung nó nằm ở đây ha. He found his jacket. And how many windows were closed? Bao nhiêu cái cửa sổ được đóng? Bao nhiêu cửa sổ đóng? Thì ở đây có none of them, 3 windows, all the windows, or 2 windows, 2 cái cửa sổ. Thì ở đây người ta nói là none of the windows were open. Không có cái nào mở ra cả. Chúng là đều đóng hết. Vậy là all the windows. Chọn đáp án ở đây là all the windows, right? Rồi next, move to the next. It's the weekend, and these children are going to the park with their parents. They usually go by car. They love listening to music and singing during the journey. Okay, it's the weekend. Đó là cuối tuần. And these children are going to the park with their parents. Và những đứa trẻ này là sẽ đi đến công viên với bố mẹ của họ. They usually go by car. Họ thường đi bằng ô tô. They love listening to music and singing during the journey. Họ rất là thích nghe nhạc và hát trong suốt cái journey. Journey là trong cái chuyến đi, cái hành trình ha. Journey. Journey, chuyến đi hành trình. Rồi, ok, chuyến đi hành trình. Thì cái bài này nó rất là dễ này. Mình the children are going to the park with their parents, right? And they get there by, họ đến đó, get there by coach, no, bus, motorbike. Ở đây là họ nói là by car. Thì mình sẽ nghe được trong bài nghe là by car. Và and the next, they during the journey, họ làm gì trong suốt journey? Ở đây mình sẽ là listen to music. Listening to music, right? Còn một câu nữa là câu nào they get there by car. Children and the number 2 get by car, and number 3. Oh, I don't see number 3. Listen to music. Number 3, how often do they go by car? How often là hỏi là họ thường đi xe, họ có thường đi bằng ô tô không? Thì ở đây mình thấy là they usually go
cho nên là mình sẽ dùng là usually, chọn đáp án là usually. Okay, next. She is They going. love listening to music and Lisa loves to go shopping. Tomorrow she is going shopping. She needs a new pair of shoes. She wants to buy a pair of red shoes. She thinks red shoes are pretty. She will buy a pair of shoes at the mall. Lisa usually shops at the mall. The mall is only a mile from her house. She just walks to the mall. It only takes her 20 minutes. Okay, let's move on. 5. Lisa loves to go shopping. Lisa thích đi mua sắm. Tomorrow she is going shopping. Ngày mai cô ấy sẽ đi mua sắm. She needs a new pair of shoes. Một đôi giày mới. New pair of shoes là đôi giày nha các bạn. She wants to buy a pair of red shoes. Cô ấy muốn mua một cái đôi giày màu đỏ. She thinks red shoes are pretty. Cô ấy nghĩ là giày màu đỏ thì là đẹp. She will buy a pair of shoes at the mall. Cô ấy sẽ mua một cái đôi giày ở mall, là một trung tâm thương mại. Lisa usually shops at the mall. Cô ấy thường mua sắm ở trung tâm thương mại ha. The mall is only a mile from her house. Cái chỗ mua sắm là chỉ là a mile, chỉ cách một cái mile, một dặm từ nhà của cô ấy. She just walks to the mall. Walks to the mall là đi bộ tới. It only takes her 20 minutes. Cô ấy chỉ mất 20 phút thôi. Take her 20 minutes. Cái bài này cũng tương đối là dễ ha. Cái câu hỏi thì thôi mình đi nhanh, mình khỏi qua cái câu hỏi ha. Mình nắm được ý chính của bài là được. Susan likes to eat apples. Susan likes to eat apples. Vậy ở đây Susan likes to eat apples. Mình sẽ chọn apples, right? She likes to eat big red apples. She likes to eat big red apples. Cô ấy thích ăn cái táo, nhưng mà táo đỏ cơ. Red. Thì câu hỏi đây là what color are these apples? Những quả táo màu gì thì mình sẽ chọn là red. She likes to wear a blue hat. She likes to wear a blue hat. Blue hat. Cô ấy thích wear, mang một cái mũ màu xanh. She wears a big blue hat on her head. She wears a big blue hat on her head. Cô ấy mang một cái mũ màu xanh bự to ở trên đầu. She wears a hat and eats an apple. She wears a hat and eats an apple. Cô ấy mang một cái mũ và ăn một quả táo. She drinks some water from a white cup. She drinks some water from a white cup. Cô ấy uống nước từ một cái ly màu trắng. Susan drinks water and eats apples. Susan drinks water and eats apples. Uống nước và ăn táo. Vậy ở đây đáp án là mình sẽ chọn là white. She drinks water from a white cup. she took me to school on my first day of school. She held my hand. Cái này mình Help me with lặp my lại đó ha, mình bỏ I qua. will do well how to read. She took care of me when I was very young. She took care of me when I was sick. I love my mom. She took care of me. Took care. Ở đây cái cụm từ took care là chăm sóc ha. Took care of me, chăm sóc, mà quá khứ take care of. Took care of. When I was very young, lúc tôi còn nhỏ. She took care of me when I was sick.
I was sick, lúc tôi bị ốm. Ha. Vậy, my mom looks after, ở đây mình sẽ thấy cái cụm từ là took care of thì nó sẽ đồng nghĩa với cái cụm từ là looks after trong bài ha. Chăm sóc. Thì ở đây là my mom looks after me, mẹ tôi chăm sóc tôi when I was sick, lúc tôi bị ốm. Đây, took care of me when I was sick. She taught me how to read. She taught me how to get dressed. She taught me how to button my shirt. She taught me, taught quá khứ của teach, đã dạy tôi, mẹ đã dạy tôi how to read, cách đọc, how to get dressed, mặc áo quần. And she taught me how to button my shirt. Button là các cái hộp nút các bạn, nhưng mà ở đây button nó là động từ này. Thì button tức là gài nút. Nút áo, gài nút áo, button my shirt. And cho nên là she taught me to button my shirt. She taught me how to tie my shoe. She taught me how to tie my shoe. Mình học được những cái cụm từ rất là hay. Tie my shoe là thắt dây giày ha. She taught me how to brush my teeth. Mẹ tôi đã dạy tôi cách đánh răng. She taught me to be kind to others, là phải tử tế, đối xử tốt với mọi người. Kind là đối xử tốt với mọi người ha. Rồi, to be kind to others. She taught me to tell the truth. Truth là sự thật. Các bạn nhớ cái chú ý cái cách đọc ở đây này. Truth, âm cuối là truth. Tell the truth, nói sự thật ha. Tức là không nói dối đó. She taught me how to brush my teeth. Brush my teeth. She taught me to be kind to others. To others. She taught me to tell the truth. To tell the truth. She taught Được chứ? Cô bị Laura looked out the window. A storm was coming. Laura looked out the window, cũng chia quá khứ ha. Looked, quá khứ thêm ed. Laura nhìn ra ngoài cửa sổ. A storm was coming. Storm, một cơn bão ha. Storm was coming, cơn bão đang tới. The sky was getting darker. The sky was getting darker. The sky was getting darker. Dark là tối. Dark thêm R vào nữa là tối hơn. Getting là ở đây nó là trở nên tối mịt đó. Bầu trời trở nên tối mịt. The sky was getting darker. Nên ở đây mình sẽ chọn là The wind was starting to blow. Some trees were bending. the wind was starting to blow. Gió thì bắt đầu blow, thổi. Gió thì bắt đầu thổi ha. Some trees were bending. Một vài cái cây thì là bend tức là nó cúi xuống, tức là ngã rạp xuống. Leaves were flying through the air. Những chiếc lá leaves were flying through the air. Nó bay trong gió. Air bay trong không khí đó. It were getting cold. Và trời thì là trở nên lạnh. Cho nên là it were getting cold. Mình sẽ chọn là đáp án là cold. Leaves were flying through the air. It was getting cold. She closed all the windows. She went outside. Her car was in the street. She closed all the windows. Cô ấy đóng hết tất cả các cửa sổ. She went outside. Cô ấy đi ra ngoài.
Her car was in the street. Xe của cô ấy là đang ở trên đường. Cho nên mình sẽ ở đây her car was in the street. She closed the windows in her car. She locked her car. She went back into her house. She turned on the TV. She closed the windows in her car. Cô ấy đóng những cửa sổ trong xe ô tô. She locked her car. Locked là khóa ô tô. She went back into her house. Đi quay trở lại nhà. She turned on the TV. Turn on là bật TV lên. Turn on. She wanted to see the news from about the storm. News ở đây các bạn lưu ý có chữ thêm s thì nó sẽ là tin tức. Cô ấy muốn xem cái tin tức của cơn bão. The TV person, tức là người đưa tin trên TV á, said it was a big storm. Đó là một cơn bão lớn, một cơn bão to. He said it would rain a lot. Mưa rất là nhiều. He told people to stay home. Và anh ấy bảo mọi người là ở nhà, nên ở nhà, ở trong nhà. She wanted to see the news about the storm. See ở đoạn này là she wanted to see the news about the storm, cho nên là mình sẽ chọn đáp án là she turned on the TV to see the storm news. Muốn thấy cái tin tức về bão. The TV person said it was a big storm. He said it would rain a lot. He told people to stay home. Norma went to bed. It was 11 o'clock. She turned out the light. Normal went to bed. Normal đi ngủ. It was 11 o'clock. Vào lúc 11 giờ. Cho nên là ở đây mình sẽ chọn đáp án là 11. She turned out the light. Tắt đèn. Turn out the light. Tắt đèn. Turn out the light. Light là đèn điện. She laid in bed. She lay in bed, nằm trên giường, tức là nằm, lay quá khứ của. It was dark, trời rất là tối. It was quiet. She lay in bed. It was dark. It was quiet. It was dark. It was quiet. Thì mình sẽ chọn là it was dark, trời tối ha. She couldn't sleep. She Closed her eyes. She couldn't sleep. Cô ấy không thể ngủ. She closed her eyes. Cô ấy nhắm mắt lại. She tried to sleep, but she couldn't. She tried to sleep, but she couldn't. She turned the light back on. She opened her book. She tried to sleep. Tried to là cố gắng để ngủ, thì nó quá động từ hiện tại là try chuyển qua quá khứ là y dài biến thành y ngắn và thêm ed ha, là cố gắng. Tried to sleep but she couldn't, nhưng cô ấy không thể ngủ được. She turned the light back on, và bật điện lên lại. She opened her book. Cô ấy mở cuốn sách ra. She started to read her book. Bắt đầu đọc sách. It was a good book. She started to read her book. It was a good book. She read one page. Then she read another page. It was a good book. See, các bạn thấy ở đây người ta không đọc là read, người ta đọc là read, vì rằng đó là quá khứ của từ read, thì đọc là read, mặc dù chữ nó vẫn y nguyên như vậy. Đây là có nghĩa là đã đọc one page. Cô ấy đã đọc một trang, then và sau đó she read another page, thêm một trang nữa, another page. After a while, she felt sleepy.
After a while có nghĩa là sau một hồi, sau một lúc, sau một hồi, sau một lúc ha. After a while, sau một hồi. After a while, she felt sleepy. Felt là quá khứ của feel. She closed her book. She closed the book. She turned out the light. She closed her eyes. She went straight to sleep. She closed her book. Cô ấy đóng sách lại. She turned out the light. Cô ấy lại tắt điện. Turn out the light. She closed her eyes. She went straight to sleep. Và đi thẳng vào giấc ngủ. It was quiet. Cho nên là ở đây cái number 3, cái này là make her feel sleepy. Cái việc gì khiến cô ấy cảm thấy buồn ngủ nhỉ? Thì chính là reading books. She couldn't sleep. She closed her eyes. She tried to sleep. Page. Then light. And she felt sleepy. Cô ấy cảm thấy buồn ngủ after a while. A while, sau một hồi ha. Closed her eyes. She went straight to sleep. Jimmy dropped a piece of paper on the floor. He bent over and picked it up. Jimmy drop là làm rơi a piece of paper. A piece of paper, một cái tờ giấy. On the floor, drop làm rơi, đã làm rơi tờ giấy, một tờ giấy ha. He bent là quá khứ của từ bend là cúi xuống. Bent over là cúi xuống. And pick it up và nhặt lên. Pick it up. Nhặt lên. Vậy, what did Jimmy pick up? Jimmy đã nhặt lên cái gì? A piece of paper. He folded the piece of paper in two. He Put it on the table. He folded the piece of paper in two. Folded là gấp lại ha. Gấp tờ giấy lại thành hai ha. He put it on the table và anh ấy đặt ở đâu? On the table. Where did cái number 1 của rồi ha. Trong cái number 2 này nó nói là where did he fold the piece of paper thì sẽ chọn đáp án là 2. Rồi where did he put the piece of paper? Anh ấy đặt cái tờ giấy ở đâu? On the table. Được chưa? On the table. He picked up a pencil. He wrote a phone number on the piece of paper. He put the pencil on the table. He picked up a pencil. Anh ấy nhặt lên cái bút chì. He wrote a phone number. Wrote quá khứ của từ write là viết. Write, wrote, viết đúng không? Viết phone number, số điện thoại. On the piece of paper, trên tờ giấy. He put the pencil on the table. Và anh ấy đặt cái bút chì trên bàn. Cho nên là ở đáp án này, he wrote a phone number with a pencil. Jimmy dropped a piece of paper on the floor. He wrote 1. Hi, Sally. How was your vacation? It was great. I traveled all over France visiting my relatives. I did. Hi Sally, how was your vacation? Vacation là kỳ nghỉ của bạn như thế nào? It was great. I traveled all over France. Tôi là đi nước Pháp, đi du lịch khắp nước Pháp. Visiting my relatives. Relatives là những người bà con ha. Relatives. I didn't know you had relatives in France. You had relatives in France.
Tôi không biết là bạn có những người bà con ở Pháp. Yes, my mother's side of the family is French. My mother's side tức là phía bên của mẹ tôi, tức là phía bên ngoại đó. Gia đình bên ngoại là French, là người Pháp. Người Pháp. Ở trên này France là nước Pháp, còn đây French là người Pháp. Yes, my mother's side of the family is French. Did you have a good vacation, Josh? Did you have a good vacation, Josh? Bạn đã có một kỳ nghỉ tuyệt vời không, Josh? It was fantastic. Fantastic. Nó thật là tuyệt vời. Fantastic. What did you do? Bạn đã làm gì? I went skiing. Tôi đã đi trượt tuyết skiing in Austria. What did you do? I went skiing in Austria. It was unbelievable. I was skiing in Austria là ở nước này, không phải là Australia, không phải là nước Úc mà là nước Áo. Đi skiing là đi trượt tuyết ở nước Áo ha. It was unbelievable. Tức là nó rất là tuyệt vời mà không thể tin được luôn á. Unbelievable, không thể tin được. Đó là rất là tuyệt vời. Cho mình sẽ chọn ski. Hello, Letitia. I heard you just came back from vacation. Where did you go? I went to all the museums in New York City. Really? Hello Letitia, I heard. Ở đây quá khứ của từ hear. Tôi nghe là you just come back from vacation. Bạn mới đi nghỉ về đúng không? Where did you go? Bạn đã đi đâu vậy? I went to all the museums in New York City. Tôi đã đi đến tất cả các cái bảo tàng ở thành phố New York. Really? Every single one? Từng cái một á hả? Well, everyone that I had time for. Những cái mà tôi đã có thời gian. I was only there for a week. Tôi chỉ ở đó cho một tuần. Ở đây các bạn đừng có nhầm lẫn ha. Vì mỗi câu á, nó sẽ chọn một đáp án thôi. Nên là mình nghe cái đoạn này là a week, cái nó chuyển sang cái câu tiếp theo. Cái mình không đọc câu hỏi trên này này. Thực ra là câu hỏi trên này nội dung nó là thay đổi rồi, sang một cái phần bài khác rồi. Nhưng mà khi vì cuối của cái bài câu số 3 ấy, mình vẫn nghe là for a week. Cái vô tình mình thấy a week ở đây, mình chọn a week là sai ha. Bây giờ mình nghe cái câu tiếp theo này. Every single one? Well, everyone that I had time Vẫn còn của bài cũ. I was only there for a week. Rồi bây giờ mới qua này. Nếu như vậy cô như vậy chọn này là không đúng ha. Đó là của câu số 3. Bây giờ câu số 4 này. Really? How long were you there? A whole month, and I was on the beaches most of the time. Hi Freda, I haven't seen you in a long time. Tôi không thấy bạn một thời gian rồi. That's because I went to Brazil for holiday. Là bởi vì tôi đi Brazil, đi nghỉ ở Brazil. Really? How long were you there? Bạn đã ở đó bao lâu? A whole month. Nguyên một tháng. A whole month. Tức là a month. Là nguyên một tháng đó. Thì nó sẽ and I was on the beaches most of the time. Và tôi ở trên biển hầu hết thời gian. Most of the time. Hầu hết thời gian là ở biển. Cho nên là how long did Frida stay in Brazil? Frida đã ở Brazil bao lâu? Thì chính là a month, not a week nha. Rồi, như vậy là mình xong 11 bài. Còn một cái bài 12 mà cô ghi âm nó bị lỗi thì cô sẽ nói cái phần bài nghe cũng được, cái nội dung bài nghe. Sandy has her piano lesson every Tuesday after school. Là Sandy là học piano là vào thứ 3 hàng tuần sau khi tan học. She practices for about 30 minutes. Và cô ấy luyện tập 30 phút mỗi ngày. Sau, tức là hàng tuần á, là sau khi tan học là vào thứ 3 hàng tuần sau khi tan học là sẽ học piano nè. Còn luyện tập thì mỗi ngày sẽ luyện tập 30 phút.
She usually practices after she has her dinner. Cô ấy thường luyện tập sau khi mà cô ấy ăn tối. But she doesn't practice on Saturdays. Nhưng mà cô ấy sẽ không luyện tập vào các ngày thứ bảy. Ở đây thì trong cái câu hỏi á, các bạn sẽ lần lượt là chọn piano, học piano, và cái thời gian học là after school. Còn luyện tập là 30 minutes, và cái ngày mà cô ấy không luyện tập chính là Saturdays. Đấy. Như vậy là cô vừa giải thích cụ thể cái bài nghe, tất cả là 12 file nghe cụ thể cho các em, cùng những cái cụm từ, đặc biệt là những cái động từ ở dạng quá khứ. Thì các em là lưu lại cái file nghe này thì cô sẽ là tải lên trên nhóm Facebook là luyện IOE lớp 3, lớp 4, lớp 5. Thì các em vào đó mà muốn tìm cái lưu lại cái file này nè để về học và luyện nghe thêm thì vào Facebook để tải ha. Rồi, cô chào các em và chúc các em thi tốt. Bye bye, see you later.